Đây, chiến sĩ cọc. Lát nữa cọc sẽ lên đường về quê. Cọc không có đuôi nha quý vị các bạn. Cọc là một chú chó của dân tộc Hờ Mông, thuần chủng F1. Đây là chiếc lồng cho cọc để cho cọc khỏi mỏi chân. Rồi khỏi mỏi chân. Chắc chắn rồi. Lát nữa là cọc được về. Nhờ có vợ chồng anh chị bán cây cảnh quất với lại bưởi nên là cảnh mua được chiếc lồng để cho cọc ngồi lên cho an tâm đi đường xa hơn 100 cây số. Anh đổ xăng rồi em ạ. Này tí anh cũng thể tháo được em ạ.
Làm sao? Đây. Mặc cộc làm sao? Anh ta thở không ra hơi. Anh ta thở không ra hơi. Cộc hư. Khi vô có khi vô nhảy nó không nhảy. Rất là khác. Cộc hư đấy, cộc hư đấy. Mình cháu dai cân hết cả đội. Mấy non rồi? Một tiếng mà nó làm hết cái bình cái đang còn nó đúng 50 giây rồi mới bắt bổ nên là 50 triệu đây. Khi nào? Đấy bạn Thái. Con nghĩ nó bắt thành chưa vợ thành người 13 chưa con 13 chắc rồi đấy. Anh nào? Mưa anh 50. Nhà Mạnh Thảo. YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn.